Các bạn thân mến, hôm nay tôi mang đến cho anh em một câu chuyện khá thú vị, nghe xong chắc nhiều người sẽ phải bật cười mà gật gù. À ha, đúng là cái nhìn của người ngoài bao giờ cũng lạ lắm. Nhân vật chính trong câu chuyện không ai khác là một anh chàng người Hàn Quốc, mới chỉ 30 tuổi thôi nhưng đã gia nhập cái gọi là phai, dịch nôm na là nghỉ hưu sớm, sống nhàn cả đời. Nghe sang mùng ghê không? Người ta tuổi 30 còn đang lo trả nợ ngân hàng, cắm đầu đi làm, còn anh này tuyên bố, tôi tự do rồi, tôi đi đây đi đó để tận hưởng cuộc sống. Và điểm đến lần này, chẳng đâu xa lạ, chính là Đà Nẵng của chúng ta. Anh chàng đã từng đi Hà Nội, đi Sài Gòn, nhưng thú thật, hai nơi kia để lại cho ảnh một ấn tượng hơi cấn. Hà Nội thì hơi bụi bặm, cổ kính quá mức. Sài Gòn thì đông đúc, náo nhiệt đến mức mệt mỏi. Vậy nên ảnh cứ nghĩ Đà Nẵng chắc cũng chả có gì đặc biệt. Ấy thế mà, chỉ sau một chuyến bay ngắn ngủi, đặt chân xuống sân bay Đà Nẵng, anh ta đã phải thốt lên. Trời ơi, đây mới đúng là thiên đường. Tôi muốn sống ở đây cả đời. Các bạn thấy chưa, người Việt mình thì quen rồi, đôi khi đi Đà Nẵng chỉ nghĩ đến ăn hải sản, tắm biển, dạo Bà Nà Hills. Nhưng trong mắt một người nước ngoài, đặc biệt là một anh Hàn Quốc mới rời khỏi guồng quay công việc và tìm chỗ an cư dài hạn, Đà Nẵng lại hiện ra như một miền đất hứa. Thế nên hôm nay, tôi muốn kể lại thật kỹ cái trải nghiệm lần đầu đến Đà Nẵng của anh ấy. Chúng ta sẽ cùng nhìn thành phố quen thuộc này qua đôi mắt của một người xa lạ, để xem họ thấy gì, nghĩ gì và tại sao họ gọi nơi đây là thiên đường. Ấn tượng đầu tiên ở Đà Nẵng. Anh em thử tưởng tượng, vừa bước xuống sân bay Đà Nẵng, tháng 8 giữa mùa hè, vậy mà anh Hàn này ngạc nhiên, ủa, sao trời không nóng gắt như mình nghĩ. Trong đầu anh ta, Việt Nam lúc nào cũng chảy mỡ, đổ mồ hôi nhễ nhại. Nhưng hóa ra, Đà Nẵng đón khách bằng một cái nắng vừa đủ, không khiến người ta oải ngay từ phút đầu. Bước ra đường, leo lên taxi, lại thêm một bất ngờ nữa, bác tài lái xe mở toang cửa sổ, gió lùa vào mát rượi, chẳng thèm bật điều hòa. Ở Hàn Quốc mà làm thế chắc bị khách chê là keo kiệt, còn ở Đà Nẵng, hóa ra đó là thói quen rất tự nhiên. Anh Hàn cười xòa, kiểu, chắc đây mới là vibe của thành phố biển đây. Đi thêm một đoạn, ảnh thấy bệnh viện to đùng, đường xá sạch sẽ, cây xanh nhiều. Anh bắt đầu nghĩ ngay, nếu sau này mình sống dài hạn ở đây, ít nhất có bệnh viện lớn, yên tâm phần nào. Đó, mới vài chục phút thôi mà tâm lý tạm trú đã chuyển sang hay là mình ở Hàn. Điều thú vị là anh ta so sánh 3 thành phố Việt Nam mà mình từng đi. Hà Nội, với anh, hơi lộn xộn, hơi thiếu thốn dịch vụ hiện đại. Thành phố Hồ Chí Minh thì ngược lại, cái gì cũng có, nhưng nhiều quá thành ra ngột ngạt, chen chúc. Đà Nẵng lại vừa vặn, không thiếu, không thừa, có sự sạch sẽ, thoáng mát mà vẫn giữ được nhịp sống sôi động. Anh em thấy không, cái cách anh Hàn nhìn Đà Nẵng giống như ba anh em trong một nhà, Hà Nội là ông anh cả nghiêm nghị, hơi cục mịch. Sài Gòn là cậu út sôi nổi, nói nhiều, náo nhiệt. Còn Đà Nẵng là người anh giữa, trầm ổn, hiền lành nhưng không kém phần hiện đại. Nhờ vậy mà tạo cho người mới đến cảm giác cân bằng, vừa quen vừa lạ. Nói thêm về chi phí nhé. Anh ấy đi taxi khoảng 20 phút mà giá chỉ tầm 5.000 won, khoảng 90 đến 100 ngàn Việt Nam đồng. Với dân Hàn, số tiền này rẻ như tiền cà phê Starbucks. Ở Seoul, 20 phút taxi thì ít nhất cũng 20.000 won trở lên, gần 400k Việt Nam đồng. Thế nên vừa đặt chân tới, anh ta đã ghi điểm cộng cho Đà Nẵng, chi phí hợp lý, không bị chặt chém. Khách sạn và cuộc sống dài hạn. Anh em biết không, ngay sau khi taxi đưa anh Hàn tới nơi ở, ảnh lại được thêm một cú sốc, mà là cú sốc dễ chịu. Khách sạn ảnh chọn có tên A La Carte, nằm ngay đối diện bãi biển Mỹ Khê, cái tên mà dân du lịch Việt Nam ai cũng thuộc. Nghe chữ khách sạn thì chắc nhiều người nghĩ, chắc cũng bình thường thôi, có cái giường, cái nhà vệ sinh là xong. Nhưng không, anh chàng Hàn này kể, anh đặt phòng qua Airbnb, giá 80.000 won đêm, tức khoảng 1,4 triệu Việt Nam đồng. Nghe qua thì cũng không rẻ với mặt bằng Việt Nam, đúng không? Nhưng anh em chờ chút, để xem với số tiền đó, anh ta được những gì. Đầu tiên, bước vô phòng, rộng rãi, sáng sủa, có ban công nhìn thẳng ra biển. Anh còn giơ máy quay, kiểu cái toilet sao bự dữ vậy, rồi trong phòng có cả máy giặt. Đấy, ở Seoul mà bỏ ra 80.000 won, nhiều khi chỉ thuê được cái motel bé bé, tường dán giấy hoa hòe đã cũ, thậm chí còn chẳng có cửa sổ. Còn ở Đà Nẵng, cũng gần ấy tiền, mà có luôn cả bếp, tủ lạnh, lò vi sóng, đủ bộ để nấu ăn, luộc mì. Nói theo kiểu người Hàn thì, giá này không phải khách sạn, mà là căn hộ hạng sang trá hình. Anh em thấy chưa, đúng là bài toán 1 đồng hưởng 3 đồng.
Người Việt mình quen quá nên hay chê, chứ trong mắt khách quốc tế, mức giá này quá hời. Ở Hàn, 1,4 triệu chỉ đủ để đi ăn buffet với bạn gái một lần, xong về là hết. Ở Đà Nẵng, cùng số tiền đó, bạn có nguyên một không gian sống rộng rãi, có thể phơi đồ, nấu ăn, nhìn biển. Đặc biệt, anh Hàn có cái nhìn rất phai, tức là họ không chỉ đến chơi vài ngày, mà họ tính toán xem nếu ở dài hạn thì có khả thi không. Và với một chỗ như à la carte, rõ ràng là quá khả thi. Anh chàng hào hứng, ở đây mà thuê dài hạn chắc còn rẻ nữa. Mình có thể vừa làm việc online, vừa tận hưởng không khí biển. Mà nghĩ cũng đúng, Đà Nẵng giờ mọc lên rất nhiều dạng khách sạn, căn hộ kiểu này. Có hồ bơi trên sân thượng, có phòng tập gym, có lễ tân 24/7, mà giá lại mềm so với chuẩn quốc tế. Với dân nghỉ hưu sớm như anh Hàn, đây chẳng khác gì trúng số, vừa đủ tiện nghi, vừa thoải mái, lại không quá đắt đỏ. Nói ví von thì, anh ấy giống như một người vừa rời thành phố ồn ào, nay tìm được căn nhà mơ ước bên bờ biển. Ở Hàn, mỗi lần muốn nhìn thấy biển xanh là phải chạy xe cả tiếng đồng hồ, chen chúc ở Busan hay Jeju, giá dịch vụ thì cao ngất. Còn ở Đà Nẵng, chỉ cần kéo rèm cửa là trước mắt đã là biển Mỹ Khê trải dài. Thế nên, ngay từ ngày đầu, anh Hàn đã thốt lên kiểu không thể tin được, với mức giá này mà được hưởng cuộc sống thế này sao? Ăn uống, thiên đường của bụng đói. Ngay khi ổn định chỗ ở, việc đầu tiên anh ta làm không phải nằm nghỉ hay tắm biển, mà là phi thẳng ra quán ăn. Anh chọn một nhà hàng hải sản, thoạt nhìn tưởng bình thường, nhưng chỉ cần ngồi xuống là mắt đã sáng rực. Một nồi canh bốc khói nghi ngút đặt ngay giữa bàn, xung quanh là cá chiên, mực xào, nghêu sò và cả món trứng hấp mềm mịn. Mà anh em thử đoán xem giá bao nhiêu, chỉ khoảng chưa tới 200.000 đồng. Anh ngồi lắc đầu vừa ăn vừa nói, ở quê tôi, số tiền này chắc chỉ đủ cho một bữa ăn vội vã, có khi chỉ là gói mì và dưa muối. Vậy mà ở đây, tôi cảm giác như mình được ăn một bữa tiệc dành cho vua. Tôi nghe mà bật cười, vì quả thật đúng vậy. Đôi khi người trong nước chúng ta coi mấy món hải sản, cơm canh thế này là chuyện thường, nhưng với người quen mức sống đắt đỏ như Hàn Quốc thì đây đúng là buffet giá rẻ mà chất lượng không hề rẻ chút nào. Đáng chú ý, anh còn rút ra một triết lý nghe vừa buồn cười vừa có lý, chỉ cần có một quán ăn hợp khẩu vị là tôi có thể sống lâu dài ở nơi đó. Thử nghĩ mà xem, người Việt đi nước ngoài, chỉ cần tìm thấy một quán phở hoặc một lọ nước mắm đúng vị nhà là đã yên tâm phần nào. Người Hàn cũng thế thôi, chỉ cần ở Đà Nẵng có vài chỗ ăn uống khiến họ thấy thân quen, việc an cư dài hạn bỗng trở thành chuyện dễ dàng. Nhưng chưa dừng lại ở đó, Đà Nẵng còn tung cú knock out bằng những món ăn mang hương vị rất Việt Nam. Một ổ bánh mì nóng hổi với thịt nướng xém vàng, kèm rau thơm, dưa chuột và thứ nước sốt cay cay thấm vào từng thớ bánh. Giá chỉ khoảng vài chục ngàn, nhưng khi cắn một miếng, anh ta cứ suýt xoa mãi. Đặc biệt, khi thêm chút tương ớt đỏ rực vào, vị cay nồng bùng nổ khiến anh kêu lên, đây mới đúng là hương vị Việt Nam. Và rồi, ly cà phê dừa xuất hiện như cú chốt hạ. Một ly cà phê đặc sánh, phủ lên trên là kem dừa mát lạnh, uống một ngụm thôi mà vị ngọt béo, hương thơm quyện lại tan ngay trong miệng. Anh vừa uống vừa thốt lên, nếu mang món này về bán ở quê tôi, chắc chắn người ta sẽ xếp hàng dài từ sáng đến tối. Tôi nghe mà phì cười. Cũng phải, cà phê dừa vốn chỉ quen thuộc với người Việt, nhưng đối với khách quốc tế, đây là một trải nghiệm mới lạ đến mức gây nghiện. Thật ra, điểm khiến anh ấn tượng nhất không chỉ là hương vị, mà còn là sự hợp lý trong giá cả. Anh so sánh thẳng, ở Hàn Quốc, một bữa ăn bình dân cũng phải trả cả 100.000 won mới thấy no, còn ở Đà Nẵng, số tiền tương tự đủ để anh có một bàn đầy ắp đồ ăn, kèm thêm cả đồ uống. Cảm giác ăn mà không lo rỗng ví chính là thứ khiến anh càng thêm chắc chắn, Đà Nẵng không chỉ là nơi du lịch, mà còn là nơi đáng sống. Và với anh chàng vlogger Hàn Quốc này, chỉ riêng chuyện ăn uống thôi cũng đã đủ để anh thốt lên, Đà Nẵng là thiên đường của bụng đói. Ở đây, tôi vừa được no, vừa được ngon, lại chẳng lo cháy túi. Ăn uống no nê xong, anh Hàn bắt đầu nghĩ đến chuyện di chuyển sao cho chủ động hơn. Và thế là hành trình khám phá Đà Nẵng của anh rẽ sang một khúc quanh rất thú vị, nơi anh bắt đầu sống như một người địa phương thực thụ, chứ không còn là khách du lịch Tây xách nách mang nữa. Điều đầu tiên khiến anh há hốc mồm chính là giá thuê xe máy. Nghe tôi kể chắc anh em cũng cười, nhưng quả thật, với người Hàn vốn quen đi ô tô hoặc tàu điện, thì chuyện thuê xe máy cả ngày chỉ tốn 100.000 đồng chẳng khác nào trò đùa. Anh nói thẳng, số tiền này ở quê tôi còn chưa đủ mua vé tàu điện đi một vòng trong thành phố, ở đây lại có hẳn chiếc xe để vi vu cả ngày. Thế mới thấy, cái thứ phương tiện mà người Việt coi như chân tay hàng ngày lại là một trải nghiệm độc đáo, đầy bất ngờ với khách quốc tế. Và đúng như vậy,
cầm chiếc xe máy trong tay, anh Hàn cười tươi như đứa trẻ mới được quà sinh nhật. Anh chạy bon bon trên những con đường thẳng tắp, gió biển lồng lộng tạt vào mặt, vừa lái vừa suýt xoa, thành phố này sao mà dễ đi thế, đường nào cũng rộng rãi, sạch sẽ, chẳng lo kẹt xe. Với một người quen cảnh tắc đường ở Seoul hay Sài Gòn, cảm giác chạy xe ở Đà Nẵng thật sự giống như xổ số trúng thưởng. Chưa kịp hết bất ngờ này đến bất ngờ khác, anh lại được dẫn đi, Massage. Đây mới là phần khiến anh cảm thấy như mình đã bước sang một thế giới khác, một thế giới mà sự thoải mái lên ngôi. Anh kể, bước vào tiệm massage, gặp toàn những cô bé mới đôi mươi, quê ở các tỉnh lẻ, lên thành phố làm việc để gửi tiền về nuôi gia đình. Anh vừa thương vừa phục, các bạn ấy còn trẻ thế mà đã biết hy sinh, làm việc cật lực để lo cho cha mẹ. Câu nói ấy làm tôi chợt lặng đi. Đúng là có những điều người bản địa như ta đã quá quen, nhưng người ngoài nhìn vào lại thấy thấm thía vô cùng. Còn về dịch vụ thì sao? Anh chàng mô tả bằng một chữ, thiên đường. Buổi chiều được xoa bóp, thư giãn, buổi tối thì đi ăn hải sản, làm vài chai bia mát lạnh, rồi thong thả dạo biển dưới ánh đèn vàng. Anh nói vui, cuộc sống lý tưởng chắc chỉ đến thế này là cùng. Đây chính là thói quen hàng ngày của nhiều người Hàn đang sống ở Đà Nẵng, và tôi hiểu tại sao họ gọi đây là nơi nghỉ hưu trong mơ. Điều thú vị nữa là anh may mắn gặp một tiền bối, một người Hàn Quốc lớn tuổi, từng làm việc cho một tập đoàn lớn, nay đã nghỉ hưu và chọn Đà Nẵng để tận hưởng tuổi già. Người này nhiệt tình dẫn anh đi khắp nơi, từ quán hải sản ngon rẻ đến chỗ thuê xe, chỗ massage. Anh Hàn cười bảo, đúng là đi xa mà gặp đồng hương, lại được chỉ dẫn tận tình, cảm giác như vừa có anh trai ở bên. Nhờ vậy, chỉ trong vài ngày đầu tiên, anh đã không còn thấy mình là khách lạ. Từ chuyện chạy xe máy loanh quanh thành phố, ăn tối ở quán hải sản địa phương, cho đến việc ngồi massage nghe mấy cô bé kể chuyện quê nhà, tất cả tạo thành một chuỗi trải nghiệm khiến anh cảm giác như mình đang sống một cuộc đời thứ hai, chứ không chỉ đơn giản là đi du lịch. Kết thúc một ngày, anh Hàn nhìn lại và nói, chỉ với vài trăm ngàn trong túi, tôi đã có cả một ngày sống trọn vẹn, vừa tiện nghi, vừa vui vẻ. Ở quê tôi, số tiền này nhiều khi chỉ đủ đi uống cà phê với bạn bè, mà ở đây thì đủ để tạo nên một kỷ niệm không bao giờ quên. Nghe xong, tôi chợt nghĩ, đôi khi hạnh phúc đâu cần to tát. Một chiếc xe máy rẻ tiền, một buổi massage thư giãn, một bữa ăn ngon cùng bạn bè, thế là đủ để người ta gọi nơi này là thiên đường rồi. Đi một vòng Đà Nẵng, từ ăn uống, đi lại cho tới nghỉ ngơi, anh chàng Hàn Quốc rút ra một điều, thành phố này không thiếu thứ gì. Đường xá rộng rãi, thẳng tắp, sạch sẽ, quán cà phê, nhà hàng, siêu thị chen nhau khắp phố. Thậm chí, bảng hiệu, menu tiếng Hàn xuất hiện ở mọi nơi, khiến anh vừa xa xứ mà lại thấy như ở quê nhà. Anh ghé vào một siêu thị 24 giờ và ngỡ ngàng, mì gói, kim chi, rượu, gia vị Hàn, cái gì cũng có. Ra khỏi nhà vài trăm mét là đủ nấu một bữa cơm quê hương, anh cười. Đó là thứ cảm giác khiến người ngoại quốc an tâm chọn Đà Nẵng làm chỗ ở lâu dài, xa mà không hề lạc lõng. Chi phí mới là điều làm anh ngã ngửa. Chỉ cần khoảng 2 triệu đồng, anh có thể sống thoải mái vài ngày, ăn uống đầy đủ, đi lại thuận tiện, thậm chí còn dư để massage hay ra biển. Ở Hàn Quốc, số tiền đó nhiều khi chỉ đủ một bữa tối với bạn bè. Nói vui thì, tiền một ngày ở Seoul đổi ra đủ để sống cả tuần ở Đà Nẵng. Và rồi, sau tất cả, anh chốt một câu ngắn gọn, Đà Nẵng là thiên đường, nơi tôi muốn sống cả đời. Nghe có vẻ cường điệu, nhưng với người đã đủ tài chính để sống thong dong, điều họ tìm không phải nhà cao cửa rộng, mà là một nơi tiện nghi vừa phải, chi phí hợp lý, có cộng đồng, có sự an yên. Và Đà Nẵng, trong mắt anh, đáp ứng trọn vẹn. Nghĩ đi cũng đúng, người Việt mình nhiều khi quen quá nên coi thường, ổ bánh mì 25.000, ly cà phê dừa 30.000, chiếc xe máy thuê 100.000 một ngày, toàn chuyện thường. Nhưng trong mắt người ngoài, tất cả ghép lại thành bức tranh hoàn hảo, đủ để gọi là thiên đường sống. Có lẽ vì thế mà chúng ta cần học cách nhìn quê hương bằng đôi mắt người khác, để thấy rằng hạnh phúc không ở đâu xa, mà ở ngay nơi ta đang đứng, trên những con đường sạch sẽ, trong bữa ăn vừa túi tiền, trong ly cà phê ngọt béo đầu ngõ. Và biết đâu, thiên đường mà bao người đi tìm lại chính là mảnh đất Đà Nẵng của chúng ta.